Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món mứt, đó là mứt dừa gấc. Mứt dừa và gấc là những món ăn quen thuộc với nhiều người, nhưng sự kết hợp giữa mứt dừa và gấc là sự kết hợp mới mẻ và lạ mắt. Mứt dừa có màu đỏ cam, tượng trưng cho sự may mắn. Từng sợi mứt dừa được phủ một lớp đường mỏng, có vị ngọt thanh, hòa quyện hương vị béo ngậy của dừa và mùi thơm của gấc, tạo nên món mứt vô cùng đẹp mắt và hấp dẫn. Vậy, làm sao để có món mứt dừa để được lâu, không chảy nước để chuẩn bị đón Tết? Thì nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau khám phá món mứt dừa gấc này nhé. Đầu tiên, mình đi sơ chế phần cùi dừa. Mình dùng dao bào để bào sạch cái lớp vỏ màu nâu bên ngoài. Khi làm mứt thì mình hay chọn những cùi dừa non, đó là những cùi dừa mềm, có màu trắng tươi. Và mình có thể dùng tay để loại bỏ cái lớp vỏ màu nâu bên ngoài một cách dễ dàng. Gọt sạch cái lớp vỏ màu nâu rồi mình cho vào thau nước để ngâm. Mình không nên chọn dừa già quá, khi làm mứt nó bị cứng không có được dẻo. Cũng không nên chọn dừa non quá, sẽ không làm mứt được, hoặc nếu làm được nó rất là dễ bị chảy nước. Rồi mình cắt dừa thành những cái sợi to như đầu đũa, có độ dày khoảng 0,6 cm. Các bạn đừng có cắt nhỏ quá, vì khi làm mứt xong á, dừa sẽ bị teo lại nữa. Các bạn thấy thau nước ngâm dừa có màu trắng đục, chính là do phần dầu dừa nó tiết ra. Mình vớt dừa ra và bỏ cái thau nước này. Sau đó mình rửa lại với nước lạnh khoảng 2 đến 3 lần, cho đến khi nào thấy cái thau nước trong không còn màu trắng đục nữa. Lúc đó mình vắt vào một trái chanh và ngâm trong khoảng 5 phút, rồi tiếp tục rửa lại với nước lạnh khoảng 2 đến 3 lần và để cho ráo nước. Tiếp theo mình bắt lên bếp một nồi nước, chờ cho nước sôi bừng lên. Lúc này thì mình cho hết phần cùi dừa vào để trụng trong khoảng 2 đến 3 phút. Làm mứt dừa mà các bạn rửa qua với nước chanh, rồi sau đó trụng với nước sôi sẽ giúp loại bỏ hoàn toàn cái dầu dừa, giúp cho mứt dừa của mình không có bị hôi dầu. Sau khi sôi được khoảng 3 phút, mình đảo đều cái phần cùi dừa này và tắt bếp. Rồi đậy nắp lại để ủ dừa trong khoảng 10 phút. Đến phần hạt gấc, mình cho vào 50 ml rượu trắng, sẽ giúp cho gấc lên màu đỏ cam trông đẹp mắt hơn. Mình dùng muỗng tán cho phần thịt gấc được nhuyễn. Với 1 kg cùi dừa thì mình sử dụng khoảng 10 hạt gấc. Để bảo quản gấc dùng dần thì sau khi mua về mình cắt đôi trái gấc, rồi lấy hạt chia ra thành từng phần nhỏ, cho vào ngăn đá của tủ lạnh. Lần cần dùng đến thì mình lấy một ít ra để rã đông. Tán nhuyễn rồi thì mình sẽ cho gấc này qua một cái rổ lược. Sau đó mình dùng muỗng mình tán đều, để cho cái phần thịt gấc này nó được mịn, nó không có bị lợn cợn. Gấc này của mình đã được đông đá, sau khi rã đông thì cái màu gấc cũng rất là đẹp, cho nên nhà bạn nào mà có nhiều gấc thì mình có thể đông đá dùng dần. Dừa này sau khi rửa xong thì các bạn có thể hong quạt hoặc cho ra ngoài nắng để cho thật ráo nước nha. Rồi mình cho vào 1/2 muỗng cà phê muối. Tiếp đến mình cho hết cái phần thịt gấc lúc nãy vào. Mứt dừa mình làm ở nhà, sử dụng cái màu tự nhiên của gấc thì ăn nó cũng yên tâm hơn. Sau đó mình dùng đũa trộn cho phần thịt gấc này thấm đều với dừa. Các bạn có thể điều chỉnh cái lượng gấc để đạt được cái màu như mình mong muốn nha. Rồi mình cho 450 g đường, cho 900 g dừa đã được sơ chế. Làm mứt dừa thì mình sẽ cân đường dừa theo tỷ lệ 2:1, 2 phần dừa và 1 phần đường. Và dừa mình cân là sau khi được sơ chế, rửa sạch và để ráo rồi nha. Sau khi cho đường vào thì mình trộn đều và để trong khoảng 4 đến 5 tiếng cho đường tan ra hết và ngấm đều vào dừa, hoặc là các bạn cũng có thể để qua đêm. Thường là mình làm vào buổi tối và để đến sáng hôm sau mình mới đem đi sên. Và đây là cái thau dừa của mình đến sáng hôm sau, đường đã tan ra hết và ngấm đều vào dừa rồi nè. Mình cho cái phần nước đường vào chảo để sên trước. Các bạn mở lửa lớn cho nước đường sôi.
Và khi nước đường sôi thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa. Mình thường nấu cái phần nước đường này trước là để rút ngắn cái thời gian sên mứt. Và khi sên mứt dừa thì các bạn nên lựa một cái chảo rộng và có đáy dày để sên cho mứt dừa được dễ và không có bị khét. Bây giờ nước đường đã hơi kẹo lại rồi nè. Các bạn thấy nước đường mà kẹo lại còn khoảng 2/3 so với ban đầu thì mình cho cái phần cùi dừa vào. Mình dùng đũa đảo cho cái phần cùi dừa và nước đường này đều lại với nhau. Khi mà thấy nước đường sôi trở lại thì mình sẽ hạ lửa nhỏ riu riu để sên. Trong lúc sên thì mình thường xuyên đảo dừa để cho mứt dừa không có bị khét. Nhưng mà các bạn lưu ý là mình chỉ nên đảo nhẹ nhàng thôi nha, đừng đảo mạnh tay quá làm cho cọng mứt dừa bị gãy. Sên mứt dừa mình thường hay để lửa nhỏ để cho dừa có thời gian bốc hơi nước. Như vậy mứt dừa của mình sẽ bảo quản được lâu mà không có bị chảy nước. Đây là mứt dừa mình sên được khoảng 45 phút rồi nè. Lúc này nước đường đã kẹo lại rồi. Các bạn hạ lửa nhỏ và đảo đều tay để tránh cho mứt dừa bị khét nha. Bạn nào thích mứt dừa có mùi thơm của vani thì lúc này mình có thể cho 1 đến 2 ống vani vào để tạo mùi thơm cho mứt dừa. Khi mình đảo mứt dừa mà thấy dừa dẻo lại, đảo hơi nặng tay là lúc này đã sắp được rồi đó. Mình tiếp tục sên dừa cho đến khi nào nước đường khô lại và các bạn thấy nó có những cái phấn trắng ở trên cái thành chảo như thế này là mình sẽ tắt bếp. Lúc này mình vẫn tiếp tục đảo chứ không có ngừng. Mình đảo cho đến khi nào mà thấy đường bong lên thì mới được. Đảo được một lúc, đường bây giờ đã bong lên rồi nè. Sợi mứt dừa phủ một lớp phấn trắng, như vậy là đã được rồi đó. Mình lấy mứt dừa ra mâm, chừa lại phần đường và để trước quạt hông khoảng 30 phút cho thật là nguội. Nếu mà các bạn cất sớm quá, mứt dừa chưa thật là nguội thì mứt dừa sẽ rất là dễ bị chảy nước. Khi bảo quản mứt dừa mình sẽ cho vào một cái lọ thủy tinh và trong lọ mình cho thêm một cái lớp đường. Đường sẽ có chức năng hút ẩm cho mứt, giúp mứt được bảo quản lâu hơn. Và mỗi khi dùng mình chỉ lấy ra một cái lượng vừa đủ, không lấy nhiều quá sẽ làm cho mứt dừa dễ bị chảy. Do mứt dừa nhà làm không có sử dụng chất bảo quản nên cái thời hạn bảo quản để sử dụng là trong khoảng 2 đến 3 tuần. Mứt dừa gấc thơm ngon, lạ miệng, có vị béo béo của dừa, vị gấc thoang thoảng, thêm màu vàng cam đẹp mắt. Tết này các bạn hãy thử làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!